Hôm nay Vân sẽ làm món hành đỏ này để cho vào nhiều món ăn nhằm làm tăng hương vị cho món ăn và màu sắc đẹp nữa. Dùng cho các món rau xà lách trộn, gỏi rau các loại và có thể trữ tủ lạnh để được lâu hơn. Vân dùng hành tây đỏ củ to này, nhưng dùng hành ta loại dùng để phi dầu cho thơm khi nấu ăn cũng được. Hành tây đỏ và hành ta làm theo kiểu này đều ra màu đỏ đẹp. Vân cắt bỏ hai đầu và sẽ lột vỏ cho sạch. Vân bổ làm đôi và cho vào tủ đá để làm cho hành se lại, cắt không bị chảy nước mắt. Hành đã se lại sau khi bỏ tủ lạnh 5 phút. Vân thái hành ra thành từng lát mỏng sao cho có độ dày càng đều nhau càng tốt. Lát hành thái ra chỉ dày khoảng 2mm vậy ha. Nếu thái dày quá hành sẽ không chín được bên trong, ăn vẫn còn hăng. Còn thái mỏng quá thì hành sẽ bị mềm ỉu ra, cũng không có ngon nữa. Cắt hành có độ dày càng đều nhau càng tốt vì hành sẽ chín đều hơn. Vân lấy nửa củ hành còn lại trong tủ đá ra và cắt tiếp. Xong rồi. Bây giờ Vân bật lửa cao trung bình để làm nóng chảo. Vân dùng khoảng 3/4 cúp dầu olive cho một củ hành tây đỏ. Chảo nóng rồi, Vân cho dầu vào đây. Đợi cho dầu nóng lên rồi Vân sẽ cho hành vào và nhấc ra khỏi bếp liền. Kiểu như chỉ để làm hành chín tái thôi, chứ không phải xào cho hành chín hoàn toàn. Khi dầu đạt khoảng 300 độ F là khoảng 150 độ C là đủ nóng để làm chín hành rồi. Đừng làm dầu nóng đến bốc khói là ăn không tốt nữa. Cũng có thể thử bằng cách cho vào một lát hành, nghe xèo xèo và sủi tăm thế này là cho hành vào liền. Dàn hành cho đều ra và nhấc ra liền. Đảo cho hành chín đều trong dầu nóng. Vì chảo dầu rất nóng nên nhấc ra khỏi bếp rồi, nhiệt độ vẫn còn cao và hành vẫn sẽ tiếp tục chín. Hành mềm ra một tí rồi, nhanh chưa? Bước này phải vừa trộn vừa dàn hành ra sao cho hành được chín đều trong dầu nóng. Bây giờ Vân chuẩn bị chanh. Chanh Vân vừa đè vừa lăn như thế này cho chanh mềm ra để ra nước nhiều hơn. Bổ đôi 2 trái chanh. Vân vắt chanh thẳng lên chảo hành như thế này. Chanh vào là ngay lập tức hành từ màu tím chuyển dần sang màu hồng. Trộn cho hành thấm đều vào nước chanh. Hành chuyển sang màu đẹp chưa? Nhưng Vân sẽ để yên thêm vài phút nữa cho hành thấm chanh thêm một tí. Để yên khoảng 5 phút. Khoảng 5 phút là hành đã thấm nước chanh và chuyển sang màu đỏ tươi đẹp rồi. Vân lấy hết hành này ra và cho vào cái lọ này. Còn phần nước thì Vân vẫn để lại trong chảo. Màu tươi đẹp chưa? Ăn cũng ngon nữa. Hành sống ăn rất là hăng và rất khó ăn. Nhưng làm kiểu này hành không còn vị hăng nữa mà lại rất là thơm và ngon. Vân nêm gia vị vào phần nước trong chảo sao cho vừa ăn. Vân dùng mật ong nhưng có thể dùng đường trắng hoặc đường ăn kiêng cũng ok luôn. Cho vào khoảng 1 muỗng canh mật ong, nửa muỗng cà phê muối. Xay vào tí xí tiêu sọ. Trộn đều cho tan muối.
rồi nêm nếm lại sao cho vừa khẩu vị là được. Xong rồi, nước hành này có vị chua chua, ngọt ngọt, béo béo của dầu và rất là thơm mùi hành. Trộn vào rau xà lách rất là ngon, hơi giống như là rau trộn dầu giấm vậy, nhưng vị chanh thơm và chua rất ngon. Vân cho vào tủ lạnh để ăn dần. Có thể trữ tủ lạnh 3 tuần vẫn ngon. Vân dùng nó cho rất nhiều món. Trộn rau xà lách, gỏi các loại, hoặc cho lên bánh mì ăn kèm trái bơ thế này để có hương vị đặc biệt hơn. Bây giờ Vân chuẩn bị món rau xà lách củ dền đỏ để ăn trưa đây. Cho hành lên hỗn hợp rau xà lách. Củ dền đỏ này Vân hấp chín một lần rồi trữ trong tủ lạnh. Khi ăn hâm ấm lên trong lò vi sóng. Cho lên trên rau. Rồi cho thêm phô mai và đậu hạt tùy thích. Bữa trưa của Vân đôi khi chỉ đơn giản vậy nhưng rất ngon miệng. Vân cảm ơn các bạn đã xem. Hãy đăng ký theo dõi kênh của Vân ha.